Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ đầy nhiệt huyết. Các bạn thân mến, khi đến thăm quảng trường đỏ ở Moscow, bạn không nên bỏ qua chiêm ngưỡng cung điện cờ Kremlin. Đây là một trong những kỳ quan vĩ đại và tuyệt đẹp của nước Nga. Bản thân tôi đã tới đây không dưới 5 lần, nhưng lần nào cũng bị cuốn hút và đam mê. Nga là một quốc gia có những công trình kiến trúc đồ sộ, nguy nga, tráng lệ. Một trong những công trình được coi là trái tim của nước Nga, biểu tượng cho trí tuệ và niềm tự hào của dân tộc Nga, đó là cung điện cờ Kremlin. Cờ Kremlin là tổ hợp pháo đài lịch sử nhìn ra quảng trường đỏ tại Moscow, gồm cung điện cờ Kremlin, nhà thờ cờ Kremlin, tường thành cờ Kremlin và tháp cờ Kremlin. Cờ Kremlin là biểu tượng trường tồn của thành phố Moscow nói riêng và của người dân Nga nói chung. Những tòa nhà cao vót mang đậm dấu ấn kiến trúc đặc trưng của Nga, với mái vòm thiết kế tinh tế hài hòa, đến mức với vị khách khó tính nhất cũng khó mà chê được ở điểm nào. Nguồn gốc của nó ra đời vào năm 1147, khi đó nó là một khu định cư hay pháo đài được bao quanh với những bức tường được xây dựng bằng gỗ. Nó bị đốt cháy và được xây dựng lại nhiều lần. Các bức tường đã được nâng cấp theo lệnh của Ivan III Đại đế vào năm 1485. Nhóm kiến trúc sư người Ý giỏi nhất thế giới đã quyết định không phá bỏ chúng mà xây dựng lại từ nguyên gốc, do đó đã hình thành nên cờ Kremlin đồ sộ và hùng mạnh mà chúng ta biết như ngày nay. Ghi chép lịch sử đưa ra nhận định rằng dân cư đầu tiên trên khu vực cờ Kremlin có thể có từ thời kỳ đồ đồng vào khoảng thế kỷ thứ 2 trước công nguyên. Nửa sau của thiên niên kỷ 1 trước công nguyên ở khu vực nhà thờ Asan Genki, người ta đã tìm thấy các di tích về dân cư có từ thời kỳ đồ sắt sớm. Từ cờ Kremlin có nghĩa là thành trì và được xây dựng lần đầu vào thế kỷ 12, khi nó là một tòa nhà bằng gỗ đơn giản được sử dụng làm đồn trú dọc theo sông Moscow. Ban đầu cờ Kremlin có vai trò như một công trình bảo vệ cho khu dân cư, xuất hiện trên đồi Bozovitsky, mũi đất nơi con sông Nelinaya đổ vào sông Moscow và nằm ở bên bờ trái sông Moscow. Sau này, các Nga Hoàng cho xây dựng điện cờ Kremlin để làm nơi ở cho Nga Hoàng và dòng tộc, đồng thời cũng là nơi để điều hành triều chính. Những ghi chép đầu tiên nhắc tới Moscow đó là vào những năm 1147. Thành phố Moscow đã được đại công tước Yuzidon Gozuki mở rộng ra đáng kể trong thế kỷ 12. Từ năm 1264, nó là nơi ở của các đại công tước Moscow. Nó được liên tục mở rộng qua nhiều thế kỷ, và các tòa nhà liên tục được xây dựng và sửa chữa nâng cấp. Các bức tường xung quanh khu phức hợp có độ dài gần 1,5 dặm, tức 2,5 km, với 19 tháp canh. Trong giai đoạn 1485 đến 1495, các công trình pháo đài của Kremlin được xây dựng lại. Các tường thành và tháp canh được xây mới cao hơn và dày hơn trước đây, được ốp bằng gạch đỏ. Tường được kéo dài đến 2.235 mét với chiều dày thay đổi từ 3,5 đến 9 mét, với những lỗ châu mai đôi én kiểu Ý đặc biệt. Các bức tường trong điện cờ Kremlin nhanh chóng trở thành một biểu tượng về tầm quan trọng của Moscow trong đế quốc Nga. Là nơi cư trú của các nhà cai trị Nga, từ các sa hoàng cho đến giới thượng lưu của chính phủ Liên Xô, cho đến các nhánh hành pháp của Liên bang Nga, cờ Kremlin vẫn là đại diện cho quyền lực của đất nước ngày nay. Cung điện cờ Kremlin là một biểu tượng quyền lực của bộ máy chính quyền Nga. Đây là trụ sở của các cơ quan tối cao, đồng thời cũng là nơi làm việc và gặp gỡ của Tổng thống Nga Putin với các nguyên thủ trên thế giới. Nhưng thực ra Tổng thống Nga Putin chỉ đến đây làm việc, nơi cư trú chính thức của ông ở làng Novoogaziovo, ngoại ô Moscow. Mời các bạn chúng ta cùng khám phá một số di tích chính trong quần thể cờ Kremlin nhé. Nhà thờ Tổng lãnh Thiên thần Michael, hay còn gọi là nhà thờ Asan Genki. Trong nhà thờ Tổng lãnh Thiên thần có 46 ngôi mộ của các nhà lãnh đạo Nga đã nắm quyền cai trị trong giai đoạn từ thế kỷ 14 tới 18. Đến đây các bạn có cơ hội khám phá những ngôi mộ và cảm thụ các tác phẩm nghệ thuật tôn giáo đầy mê hoặc. Công trình tôn giáo chính thống của Nga này được đặt theo tên Tổng lãnh Thiên thần Michael, vị thần giám hộ và bảo vệ cho giai cấp lãnh đạo Moscow. Công trình được thi công vào đầu những năm 1500 dưới sự giám sát nghiêm ngặt của Ivan Đại đế. Từ đó về sau, đây là nơi yên nghỉ của giai cấp thượng lưu và quyền thế ở Nga, cho tới khi Peter Đại đế ban sắc lệnh biến San Petersburg thành thủ đô mới của đất nước. Kiến trúc sư người Ý Ale Visionovi chính là người chịu trách nhiệm thiết kế và thi công cho nhà thờ Tổng lãnh Thiên thần, mà chúng ta đang được chiêm ngưỡng ngày nay, với sự kết hợp tổng hòa lối thiết kế truyền thống của Nga, với những nét ảnh hưởng từ Ý, để cho ra đời một tòa nhà tuyệt đẹp theo phong cách Byzantine. Các bạn hãy tìm các yếu tố đậm chất Ý, như thiết kế hình vỏ sò ở mặt ngoài, và lưu ý tới đặc trưng thường thấy trong các công trình nhà thờ ở Nga, mà cụ thể là được thể hiện ở các mái vòm và cột trụ.
Nội thất của nhà thờ cũng mang đến cho các bạn những trải nghiệm thật ấn tượng. Đối nghịch với ngoại thất là màu trắng tinh khiết, tông màu tối sẫm đã chi phối cấu trúc bên trong. Tới đây các bạn còn được chiêm ngưỡng các bức bích họa trên tường, tái hiện lại nhiều quang cảnh tôn giáo, chẳng hạn như sự phán xét cuối cùng và cảnh tổng lãnh thiên thần Michael đương đầu với ma quỷ. Tại nơi đây đã chôn cất sa hoàng đầu tiên của Nga, đó là Ivan Bạo Chúa. Ngài được an táng cạnh bên người con trai do chính tay ngài sát hại, và một vị hoàng tử khác đã thay cha nắm quyền sau khi Ivan Bạo Chúa qua đời. Các bạn hãy tìm bức tranh giã từ gia đình ở khu vực gần đó. Bức bích họa có từ thế kỷ 16 này đã được phát hiện vào những năm 1950 trong quá trình trùng tu di tích. Nội dung bức tranh miêu tả một nhà quý tộc đang cận kề cái chết, bên cạnh là những người thân trong gia đình. Dạo bước dọc theo bức tường phía nam, các bạn sẽ tới với các bức chân dung của nhiều nhân vật lẫy lừng trong lịch sử Nga. Trong đó có vị hoàng tử và anh hùng dân tộc Alexander Nevsky và hoàng tử Daniel, con trai ông, người đã nắm quyền lãnh đạo trong thế kỷ 13. Nhà thờ Thăng Thiên, hay nhà thờ Đức Mẹ lên trời. Nhà thờ Thăng Thiên còn được biết đến với tên gọi là nhà thờ Đốc Mi Sân, tọa lạc trong khu vực quảng trường nhà thờ tại Điện Kremlin ở Moscow. Đây là một trong 3 nhà thờ chính trong quảng trường và là điểm thu hút rất đông du lịch. Các bạn sẽ có cơ hội tìm hiểu về các vị lãnh đạo chính thống giáo của Nga được chôn cất tại đây, cũng như chiêm ngưỡng lối kiến trúc tinh tế và vô vàn tác phẩm nghệ thuật rất ấn tượng. Các bạn hãy khám phá lịch sử thú vị của công trình. Ivan Kalita hay Ivan I đã ra lệnh xây dựng nhà thờ này, lấy cảm hứng từ một nhà thờ cùng tên ở Vladimir. Việc thi công bắt đầu được tiến hành vào năm 1326, tuy nhiên tới cuối những năm 1400 tòa nhà đã bị hư hỏng nặng nề. Một nhà thờ khác được xây mới trên nền đất cũ, nhưng chẳng mấy chốc cũng bị động đất chôn vùi. Mặc dù xảy ra thảm họa này, nhà thờ vẫn tiếp tục được tái thiết và thánh hiến vào năm 1479. Năm 1547 đã đánh dấu cột mốc đáng nhớ, đó là lễ đăng quang của Ivan Bạo Chúa đã diễn ra ở đây. Càng bước tới gần nhà thờ, hiện ra trước mắt các bạn càng rõ 5 mái vòm nhà khổng lồ ánh kim sừng sững, mặt tiền của nhà thờ gần như toàn bộ trắng tinh. Bên trong nhà thờ chứa đựng vô số ví dụ điển hình của nghệ thuật tôn giáo. Những bức tranh tường từ những năm 1600 miêu tả lại các sự kiện trọng đại như ngày tận thế. Thánh tượng môn đầy ấn tượng là nơi lưu giữ những tác phẩm nghệ thuật có nhiều niên đại, thậm chí còn lâu đời hơn. Các bạn nhớ tìm bức tranh Saviour with Theang, tức đấng cứu thế có con mắt giận dữ, nằm ngay bên phải thánh tượng môn. Tuyệt phẩm này được họa xong vào những năm 1340 và là một trong số những tác phẩm nghệ thuật lâu đời nhất. Dọc bức tường phía nam nhà thờ là ngai vàng đồ sộ của Ivan Bạo Chúa, hay còn được gọi là ngai vàng của Monomakh. Các bạn sẽ được mãn nhãn trước các chi tiết chạm khắc tinh xảo trên ngai vàng bằng gỗ, tái hiện các cảnh trong cuộc đời của đại thân vương Vladimir Monomakh của Kiev vào thế kỷ 12. Bảo tàng vũ khí Kremlin. Tới bảo tàng vũ khí Kremlin hoành tráng, các bạn có cơ hội quan sát những món phục trang hoàng gia lộng lẫy, trứng phơi bớt xa xỉ và nhiều loại vũ khí kỳ lạ. Bộ sưu tập đa dạng và thú vị này đủ sức chiều lòng bất kỳ du khách nào, từ gươm và áo giáp cho tới quần áo và nhiều đồ trang sức quý giá. Bảo tàng nằm bên trong mạng lưới tòa nhà của Đại điện Kremlin, công trình giữa thế kỷ 19 được thiết kế bởi Konstantin Tôn, kiến trúc sư đã tạo nên nhà thờ Kazith Saviour. Bảo tàng ban đầu là nơi lưu giữ các bộ sưu tập của hoàng gia và nhà thờ chính thống giáo của Nga. Trước khi bắt đầu hành trình khám phá các bộ sưu tập này, các bạn hãy dành thời gian chiêm ngưỡng các chi tiết thiết kế công phu trên dãy cột ngoài mặt tiền. Với màu sắc trắng đơn giản của dãy cột đã bổ sung hoàn hảo cho các bức tường màu vàng. Mặc dù mặt ngoài huy hoàng, nhưng kho tàng thực sự lại nằm sâu bên trong bảo tàng. Các bạn hãy bước vào sảnh 1 để tận mắt chiêm ngưỡng những hiện vật tuyệt đẹp được chế tác từ vàng bạc của Nga, cũng như các tác phẩm nghệ thuật tôn giáo tới từ Byzantine, Serbia và Georgia. Một số khu vực triển lãm trưng bày hiện vật từ tận thế kỷ thứ 5, còn những khu khác lại tập trung vào thời kỳ gần đây hơn. Mọi hiện vật ở đây đều là ví dụ tuyệt vời từ từng thời kỳ cụ thể. Sảnh 3 là nơi các bạn có thể tiến hành nghiên cứu các triển lãm quân sự. Những hiện vật ở đây có nguồn gốc từ nhiều quốc gia trên khắp châu Âu và Trung Đông, từ Ba Lan, Iran cho đến Thổ Nhĩ Kỳ. Tới đây, các bạn còn bắt gặp nhiều ví dụ về các loại vũ khí và áo giáp khác nhau để có thể so sánh và đối chiếu. Bạn đừng bỏ qua bộ sưu tập trứng phơi bớt tuyệt vời trong bảo tàng. Những quả trứng trang trí này từng được bảo quản trong các gia đình hoàng gia. Có 10 quả hiện đang được trưng bày tại đây. Trong đó, các bạn sẽ không khỏi ngỡ ngàng trước quả trứng đồng hồ tinh tế và quả trứng du thuyền tiêu chuẩn, bên trong chứa đựng một con tàu tí hon vô cùng tinh tế. Khu vực trưng bày hàng dệt may và phục trang cũng đáng để các bạn dành thời gian để tham quan. Các bạn hãy chiêm ngưỡng bộ lễ phục
mà Catherine Đại Đế đã mặc trong lễ đăng quang và đôi ủng của Peter Đại Đế. Nhà thờ truyền tin trong điện Kremlin. Trong top những nhà thờ nổi tiếng tại Moscow không thể không kể đến nhà thờ truyền tin. Là một nhà thờ chính thống giáo Nga dành riêng cho việc truyền tin của Đức Mẹ Mary. Nó nằm ở phía tây nam của khu vực quảng trường nhà thờ trong điện Kremlin ở Moscow. Nhà thờ đầu tiên được xây dựng tại vị trí này vào đầu năm 1397 theo lệnh của Đại công tước Vasily I. Tòa nhà hiện tại có từ năm 1484, khi Ivan III, tức Ivan Đại Đế, người xây dựng nên đế chế Moscow vĩ đại, đã ra lệnh cho xây dựng một nhà thờ mới. Nó được hoàn thành vào năm 1489 bởi Krzysztof và Miszin, những thợ xây đến từ Pskov, người có phong cách pha trộn giữa Hy Lạp và Nga trong những thiết kế của mình. Các thế hệ hoàng tử và sa hoàng sau đó đã có những thay đổi trong kiến trúc nhà thờ. Ivan Bạo Chúa đã xây dựng lại nhà thờ trong thế kỷ 16 và xây thêm 4 nhà thờ nhỏ bên cạnh. Mỗi nhà thờ nhỏ có một mái vòm riêng biệt, 2 mái vòm đã được thêm vào ở phía sau của tòa nhà và tất cả có 9 mái vòm được mạ vàng. Sau khi sa hoàng kết hôn lần thứ 4, do vượt quá con số 3 lần mà nhà thờ cho phép, ông đã không được phép vào bên trong nhà thờ. Điều này dẫn đến việc xây dựng một mái hiên mới bên cạnh, để ông ta vẫn có thể tham gia trong các sự kiện của nhà thờ. Nhà thờ truyền tin ban đầu được xây dựng như nhà thờ nội địa của Gendatka và Nga Hoàng. Nó được kết nối cùng với nhà thờ Tổng lãnh Thiên Thần bằng các lối đi đến khu nhà riêng của hoàng gia. Nhà thờ được sử dụng để kỷ niệm ngày lễ, đám cưới, lễ rửa tội và vân vân. Nhà thờ truyền tin bị hư hại nặng nề trong cách mạng khi điện Kremlin bị tấn công từ hỏa lực pháo binh. Năm 1918, nhà thờ bị đóng cửa làm nơi thờ cúng và bây giờ nó hoạt động chính thức như một bảo tàng. Chuông vua, biểu tượng vĩ đại của Nga. Về kích thước tương tự và vẻ đẹp của những chiếc chuông Nga mà trên khắp thế giới không nơi nào có được. Nhà sử học viết những dòng ấy đã không nhầm. Và bằng chứng sáng giá nhất cho những lời này là chiếc chuông vua nổi tiếng trong điện Kremlin ở Moscow. Chuông vua được đặt trên một cái bệ được điêu khắc tinh tế và không thể không ngưỡng mộ tác phẩm đúc khổng lồ này. Chuông có chiều cao hơn 6 mét, nặng khoảng 200 tấn. Nó được trang trí với những hình nổi độc đáo, trong đó có hình ảnh thiên thần, các vị thánh và 3 vòng trang trí bằng hoa khắc nổi. Vị trí trung tâm trên chuông được dành cho các bức chân dung nổi của các vị Nga hoàng, những người ra lệnh đúc chuông vua như là biểu tượng cho sự vĩ đại của nước Nga. Ý tưởng đúc một chiếc chuông khổng lồ như vậy đã ra đời như thế nào? Chúng ta hãy xem lại lịch sử. Tục kéo chuông đến Nga từ các nước phương Tây, nơi có truyền thống thờ chuông, còn nghệ thuật đúc chuông được coi là nghề thiêng liêng và cao quý. Tín đồ Kitô tiên khởi tin rằng chuông sẽ khiến cho quỷ dữ sợ hãi. Kể từ đầu thế kỷ 17, thợ đúc chuông Nga đã hình thành một phong cách đặc biệt, được đặc trưng bởi một thiết kế phức tạp và rất nghệ thuật của Nga. Nhờ những bí mật mà thợ đúc chuông Nga sở hữu, chuông của Nga có tiếng vang mạnh và giai điệu hay khác thường. Ngoài ra, Nga còn vượt qua tất cả các nước khác về số lượng và trọng lượng của chuông. Những chiếc chuông lớn nhất đã được đúc là chuông Nga Hoàng dành cho tháp chuông của nhà thờ điện Kremlin. Chiếc chuông vua lớn nhất này chưa bao giờ được gióng lên dù chỉ một lần. Số phận của chiếc chuông này phải nói là không may mắn. Nó được đúc vào năm 1735. Hơn một năm trời thợ đúc đã thực hiện việc trang trí và khắc chữ lên chuông vua. Công việc sắp kết thúc thì đến tháng 5 năm 1737, một đám cháy lớn chưa từng có xảy ra trong điện Kremlin đã phá hủy hầu như tất cả các giá đỡ bằng gỗ, khiến chuông rơi xuống hồ đúc. Chuông bị nung đỏ, người ta hốt hoảng phun nước vào nó. Kết quả là chuông bị nứt, vỡ ra một mảnh nặng 11 tấn. Gần 100 năm sau đó chuông vua vẫn nằm trong cái hố đúc chuông. Người ta phải làm một cái thang đặc biệt để cho du khách xuống xem chuông và ngắm hình Nga Hoàng Alexei Mikhailovich và Hoàng hậu Anna Ivanovna. Đến năm 1836, Nga Hoàng Nikolai một ra lệnh đưa chuông lên, lau sạch và đặt lên bệ gần tháp chuông Ivan. Cho đến tận bây giờ, chuông vua vẫn đứng đó, như là biểu tượng của nghệ thuật đúc chuông của Nga. Kỷ lục chuông vua cho đến nay vẫn chưa có ai vượt qua, không chỉ các chuyên gia ở châu Âu, châu Á, châu Mỹ, mà trong số những bậc thầy đúc chuông của Nga cho đến nay cũng không có ai làm được. Súng thần công vua, biểu tượng bất khả chiến bại của Nga. Ở Nga từng có 2 khẩu thần công vua. Khẩu Đại Bác đầu tiên được đúc năm 1488, nhưng đến bây giờ nó không còn tồn tại. Thần công vua thứ hai được xuất hiện sau đó gần 100 năm. Súng được đúc theo sắc chỉ của Sa hoàng Feodor Ivanovich năm 1586. Chiều dài khẩu pháo vua là hơn 5 mét, trọng lượng 39 tấn, đường kính nòng súng 1,2 mét.
Một người lớn có thể nằm thoải mái bên trong nòng, còn một em bé có thể đứng thẳng lọt gọn trong nòng súng. Việc đúc khẩu thần công to như vậy đã là một sự kiện đáng ngạc nhiên, đến mức có thông báo ghi trong thư tịch biên niên sử cổ rằng theo lệnh Sa Hoàng và đại quận công Feodor Ivanovich, đúc một khẩu pháo lớn mà ở xứ Nga và những miền đất khác chưa bao giờ có, còn đặt tên cho khẩu pháo ấy là vua. Nòng súng bằng đồng thau được trang trí những đường gờ đúc, hình người, dàn nhạc, 4 dải hoa văn tròn như những chiếc đai quấn quanh, hàng chữ lưu niệm và chân dung Sa Hoàng Feodor Ivanovich trên lưng chiến mã. Trên nòng súng từ mỗi bên đều có 4 khung kẹp sắt lớn chìa ra để cố định cáp khi cần di chuyển. Với ý tưởng ban đầu là để bảo vệ điện cờ Kremlin, khẩu thần công vua được đặt trên giàn đặc biệt bằng gỗ xúc tròn gần quảng trường đỏ. Để di chuyển nó, người ta chằng dây chảo vào 8 khung kẹp trên nòng súng, gióng cương 200 con ngựa lực lưỡng để kéo nhích từng chút cho trượt trên những con lăn tròn nhẵn. Do cồng kềnh như vậy nên súng này không tham gia vào các hoạt động chiến sự. Trong cuộc chiến tranh chống quân đội Pháp năm 1812, khi tướng sĩ Napoleon rút lui khỏi thành Moscow, khẩu thần công vua bị tổn hại một chút, giá súng bằng gỗ bị cháy xém. Khi sửa chữa phục hồi năm 1835, người ta đã đúc một dàn đỡ bằng gang bể thế có tô điểm hoa văn dành cho khẩu thần công, lại đúc cả những viên đạn tròn để trang trí cho nó. Trọng lượng của mỗi hòn bi đạn như vậy là gần 2 tấn. Bí mật của khẩu súng vua đã chỉ được phát hiện vào năm 1980, khi người ta dỡ nó khỏi bệ và chuyển đến xưởng Sepukhov ngoại ô Moscow để sửa chữa và đại tu. Sau khi nghiên cứu kỹ trên thực tế cũng như nhiều nguồn dữ liệu, các chuyên viên đã đưa ra kết luận hết sức bất ngờ. Hóa ra, khẩu thần công vua không chỉ là một khẩu súng. Nét đặc sắc nổi bật của khẩu đại pháo là bố cục. Nó có dạng của một hình nón và đáy phẳng. Đó là mô hình cực đại của một cỗ lựu pháo kinh điển. Ngoài ra, các chuyên gia còn khẳng định chính xác rằng thần công vua đã từng có lần khai hỏa. Sự kiện bắn súng thần công gắn liền với câu chuyện thú vị. Theo đó, vào đầu thế kỷ 17, trong thời loạn lạc, khi kẻ mạo xưng ngụy Dmitry một tiếm quyền, khi sự phẫn nộ của người dân xứ Nga đã lên đến đỉnh điểm. Kẻ dối trá mạo xưng bị người dân giết chết, thi thể bị đốt cháy, tro cốt lấy đem nạp làm đạn súng thần công và tiến hành bắn. Đó cũng là lần gầm vang đầu tiên và duy nhất của cỗ súng vua trong lịch sử. Khẩu đại pháo đáng kinh ngạc của nước Nga đã được đưa vào sách kỷ lục Guinness như là cỗ đại bác lớn nhất từng được con người tạo ra trên thế giới. Vào thời kỳ Đức Quốc xã, khẩu súng đúc lớn nhất về kích thước và trọng lượng là Doza của Đức, được chế tạo với cỡ nòng 800mm và trọng lượng 1.350 tấn. Nhưng đến nay khẩu thần công vua vẫn là khẩu pháo lớn nhất trong lịch sử về cỡ nòng. Cung điện cờ Kremlin được ví như là trái tim của thủ đô Moscow Nga, là biểu tượng quyền lực của nước Nga và đồng thời là di sản của toàn nhân loại. Vẻ đẹp nguy nga và lộng lẫy của cung điện cờ Kremlin không thể không khiến cho bất cứ ai tới thăm nơi này, cho dù là những vị khách khó tính nhất cũng phải thốt lên trầm trồ. Các bạn thân mến, bên dưới tường thành cờ Kremlin còn ẩn giấu nhiều điều bí mật mà ngay cả người Nga cũng nhiều người không thể biết. Tôi sẽ có một video giới thiệu riêng với các bạn, mong các bạn đón xem. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.